Xin chào các bạn đến với kênh YouTube Nature Việt Nam. Thì hôm nay mình xin phân tích cho các bạn một vấn đề về nano curcumin. Thế liệu nano curcumin có chữa khỏi bệnh viêm họng mãn tính hay không ạ? Thì các bạn biết là nano curcumin là được làm từ curcumin 98% trở lên, xong đấy là họ dùng cái công nghệ nano để chia nhỏ các hạt curcumin về kích thước gọi là kích thước siêu nhỏ, kích thước nanomet. Thì các bạn biết là trong cái củ nghệ ấy, curcumin thì nó có khả năng trị bệnh rất là cao ạ. Và đặc biệt là nó có cái khả năng kháng viêm. Đấy, cho nên là những ai mà bị viêm họng ấy ạ, thì mình khuyên là buổi sáng và buổi tối trước khi đi ngủ ạ, các bạn là dùng cho mình 1 ly nano curcumin. Các bạn lấy một thìa sữa chua nano curcumin pha cùng nước nóng, xong đấy các bạn cho một thìa mật ong vào, các bạn khuấy đều và để ấm, xong đấy là uống vào buổi sáng trước khi mới ngủ dậy và buổi tối trước khi đi ngủ. Thì các bạn sẽ thấy là trong vòng khoảng từ 3 đến 6 tháng thì những cái bệnh liên quan đến hô hấp của các bạn sẽ giảm đi trông thấy. Nhất là đối với những ai mà bị viêm họng mãn tính mà hay có đờm ở cổ họng ấy ạ, thì sẽ thấy tác dụng ngay sau khi các bạn sử dụng từ 3 đến 6 tháng. Mình là một cái điển hình đấy, thì ngày trước mình rất là hay bị bệnh hô hấp, nhất là thời tiết mà thay đổi ở ngoài Bắc ấy ạ. Cứ khi nào mà bắt đầu gió mùa về là mình bắt đầu là đờm, là cổ họng là đầy đờm. Thì các bạn biết là sau khi mình dùng cái nano curcumin khoảng 6 tháng thì cái hiện tượng ấy là hầu như là không còn ạ. Cho nên là bạn nào mà các bạn biết là củ nghệ thì nó có cái hiệu quả trong cái việc chữa lành vết thương, đúng không ạ? Và nó có một cái đặc tính đấy là cái kháng viêm rất là cao. Đấy là mới là củ nghệ tươi, mà các bạn biết là phải từ 25 đến 30 kg nghệ khô thì mới được một lạng curcumin. Thì các bạn biết là hiệu quả của nó vượt trội so với nghệ tươi là 7.500 lần ạ. Thì cái đấy, thì cái hiệu quả, vì cái hiệu quả vượt trội đấy cho nên là nó có tác dụng cực tốt trong cái điều trị viêm họng mãn tính hoặc là viêm chân răng mãn tính ạ, viêm lợi ạ. Cho nên là khi bạn nào mà bị viêm họng mãn tính hoặc là bị hen suyễn hoặc là hay bị cúm hay bị các bệnh đường hô hấp thì các bạn nên dùng một liệu trình từ 3 đến 6 tháng. Mà nếu như bạn nào có điều kiện thì duy trì hàng ngày đều rất là tốt. Các bạn duy trì từ 3 đến 6 tháng thì cái bệnh về hô hấp, các vấn đề liên quan về hô hấp các bạn sẽ giảm đi nhiều. Bạn nào cần tư vấn thêm thì xin liên hệ Facebook Thủy Phương Julie Anna hoặc số điện thoại 090 254 1977. Mình sẽ tư vấn thêm về cái sản phẩm nano curcumin nhãn hiệu Nature Việt Nam bên mình.